Một trong những điều có thể giúp tăng tốc thuật toán học của bạn là giảm dần tốc độ học theo thời gian. Chúng ta gọi đây là sự suy giảm tốc độ học. Hãy xem cách bạn có thể thực hiện điều này. Hãy bắt đầu với một ví dụ về lý do tại sao bạn có thể muốn thực hiện suy giảm tốc độ học. Giả sử bạn đang thực hiện hạ độ dốc theo lô nhỏ với một lô nhỏ hợp lý. Có thể lô nhỏ của bạn chỉ có 64/128 mẫu. Sau đó khi bạn lặp lại, các bước của bạn sẽ hơi nhiễu một chút và nó sẽ có xu hướng về phía cực tiểu ở đây, nhưng nó sẽ không hội tụ chính xác. Nhưng thuật toán của bạn có thể chỉ đi loanh quanh và không bao giờ thực sự hội tụ vì bạn đang sử dụng một giá trị cố định nào đó cho alpha và chỉ có một số nhiễu trong các lô nhỏ khác nhau của bạn. Nhưng nếu bạn giảm dần tốc độ học alpha thì trong giai đoạn đầu, trong khi tốc độ học alpha của bạn vẫn còn lớn, bạn vẫn có thể học tương đối nhanh. Nhưng sau đó khi alpha trở nên nhỏ hơn, các bước bạn thực hiện sẽ chậm hơn và nhỏ hơn. Và vì vậy bạn cuối cùng dao động trong một vùng hẹp hơn xung quanh cực tiểu này thay vì một vòng ở xa, ngay cả khi việc huấn luyện vẫn tiếp diễn. Vì vậy, trực giác đằng sau việc giảm dần alpha là có thể trong những bước học ban đầu, bạn có thể thực hiện các bước lớn hơn nhiều, nhưng sau đó khi việc học tiến gần đến điểm hội tụ, thì việc có tốc độ học chậm hơn cho phép bạn thực hiện các bước nhỏ hơn. Vì vậy, đây là cách bạn có thể thực hiện suy giảm tốc độ học. Hãy nhớ lại rằng một epoch là một lần đi qua dữ liệu, phải không? Vì vậy, nếu bạn có một tập huấn luyện như sau, có thể bạn chia nó thành các lô nhỏ khác nhau. Thì lần đi qua tập huấn luyện đầu tiên được gọi là epoch đầu tiên, và sau đó lần đi qua thứ hai là epoch thứ hai, và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, một điều bạn có thể làm là đặt tốc độ học alpha của bạn bằng 1/1 cộng với một tham số mà tôi sẽ gọi là tốc độ suy giảm nhân với số epoch. Và điều này sẽ nhân với một số tốc độ học ban đầu alpha 0. Lưu ý rằng tốc độ suy giảm ở đây trở thành một siêu tham số khác mà bạn có thể cần phải điều chỉnh. Vì vậy, đây là một ví dụ cụ thể. Nếu bạn thực hiện một vài epoch, vì vậy một vài lần đi qua dữ liệu của bạn, nếu alpha không bằng 0,2 và tốc độ suy giảm bằng 1, thì trong epoch đầu tiên của bạn, alpha sẽ là 1 cộng 1 nhân alpha 0, vì vậy tốc độ học của bạn sẽ là 0,1. Đó chỉ là, bạn biết đấy, đánh giá công thức này khi tốc độ suy giảm bằng 1 và định mức epoch là 1. Ở epoch thứ hai, tốc độ học của bạn giảm xuống 0,67, ở epoch thứ ba, 0,5, ở epoch thứ tư, 0,4 và cứ tiếp tục như vậy. Nếu bạn tự đánh giá thêm các giá trị này và có cảm giác rằng như một hàm của số epoch của bạn, tốc độ học của bạn giảm dần theo công thức này ở trên. Vì vậy, nếu bạn muốn sử dụng suy giảm tốc độ học, những gì bạn có thể làm là thử một loạt các giá trị của cả siêu tham số alpha 0 cũng như của siêu tham số tốc độ suy giảm này và sau đó cố gắng tìm một giá trị hoạt động tốt. Ngoài công thức này để suy giảm tốc độ học, có một vài cách khác mà mọi người sử dụng. Ví dụ, đây được gọi là suy giảm theo cấp số nhân, trong đó alpha bằng một số nhỏ hơn 1, chẳng hạn như 0,95 nhân với số epoch nhân với alpha 0. Vì vậy, điều này sẽ làm giảm tốc độ học của bạn theo cấp số nhân. Các công thức khác mà mọi người sử dụng là những thứ như alpha bằng một hằng số nào đó trên căn bậc 2 của số epoch nhân với alpha 0, hoặc một hằng số k nào đó, một siêu tham số khác trên số lô nhỏ. Thì căn bậc 2 nhân với alpha 0. Và đôi khi bạn cũng thấy mọi người sử dụng tốc độ học giảm theo các bước rời rạc. Trong đó, đối với một số bước, bạn có một số tốc độ học và sau một thời gian, bạn giảm nó đi một nửa. Sau một thời gian, giảm một nửa. Sau một thời gian, giảm một nửa. Và vì vậy đây là một cầu thang rời rạc.
Vì vậy, cho đến nay, chúng ta đã nói về việc sử dụng một số, bạn biết đấy, công thức để chi phối cách mà tốc độ học thay đổi theo thời gian. Một điều khác mà mọi người đôi khi làm là suy giảm thủ công. Và vì vậy, nếu bạn đang huấn luyện chỉ một mô hình tại một thời điểm, và nếu mô hình của bạn mất nhiều giờ hoặc thậm chí nhiều ngày để huấn luyện, những gì một số người sẽ làm là chỉ theo dõi mô hình của bạn khi nó đang huấn luyện trong một số ngày lớn, và sau đó tự nói, ồ, có vẻ như tốc độ học chậm lại, tôi sẽ giảm xuống một chút. Tất nhiên, điều này hoạt động, việc kiểm soát alpha theo cách thủ công này, thực sự điều chỉnh alpha bằng tay, theo giờ, theo ngày. Điều này chỉ hoạt động nếu bạn chỉ huấn luyện một số lượng nhỏ mô hình, nhưng đôi khi mọi người cũng làm như vậy. Vì vậy, bây giờ bạn có thêm một vài lựa chọn về cách kiểm soát tốc độ học, alpha. Bây giờ, trong trường hợp bạn đang nghĩ, chà, đây là rất nhiều siêu tham số, làm thế nào để tôi chọn trong số tất cả các lựa chọn khác nhau này? Tôi sẽ nói, đừng lo lắng về điều đó bây giờ. Trong tuần tới, chúng ta sẽ nói nhiều hơn về cách chọn siêu tham số một cách có hệ thống. Đối với tôi sẽ nói rằng suy giảm tốc độ học thường nằm ở cuối danh sách những thứ tôi thử. Thiết lập alpha chỉ là một giá trị cố định của alpha và điều chỉnh nó cho tốt có tác động rất lớn. Suy giảm tốc độ học có ích. Đôi khi nó có thể thực sự giúp tăng tốc độ huấn luyện, nhưng nó hơi thấp hơn trong danh sách của tôi về những thứ tôi sẽ thử. Nhưng tuần tới, khi chúng ta nói về điều chỉnh siêu tham số, bạn sẽ thấy nhiều cách có hệ thống hơn để tổ chức tất cả các siêu tham số này và cách tìm kiếm hiệu quả giữa chúng. Vì vậy, đó là tất cả cho sự suy giảm tốc độ học. Cuối cùng, tôi cũng muốn nói một chút về cực tiểu cục bộ và điểm yên ngựa trong mạng Neuron để bạn có thể có một trực giác tốt hơn một chút về các loại bài toán tối ưu hóa mà thuật toán tối